Chỉ cần 3 tiếng đồng hồ đứng dòng cá lớn cùng cảm giác run tay là anh em sẽ hiểu tại sao phải mua một cây cần có sức tải khỏe nhưng mà trọng lượng nhẹ. Ride Fishing đã cho ra mắt cây cần ngư điếu Plus từ hồi tháng 9 với cải tiến chuyên biệt về vật liệu carbon T1100 kết hợp với 30T và 40T, giúp cần có trọng lượng nhẹ hơn hẳn so với những cái dòng cần khác. Size 5m4 chỉ nặng có 159g. Vốn là một cây cần tổng hợp, nhưng ngư điếu Plus đỏ lại cho sức tải mạnh mẽ lên đến 25 cân, trọng lượng nhẹ, sức tải khỏe hơn. Cảm giác cầm nắm vừa tay bởi thiết kế côn lóng nhỏ, anh em đánh một ca 6 tiếng cũng không hề đau mỏi tay. Người chơi hệ nhàn nhã nhất định không được bỏ qua cây cần này đâu nha. Giỏ hàng em để bên dưới nha các anh ơi.